Xin chào quý anh chị và các bạn. XC40 là một trong những chiếc xe nhỏ gọn của nhà Volvo. Quý anh chị đừng nghĩ nó nhỏ gọn, nó rẻ tiền của nhà Volvo mà nó lại thiếu đi các tính năng của XC90. Khanh đảm bảo với quý anh chị một điều bất ngờ, đó là XC40, XC90, XC60 vẫn có các tính năng giống nhau hoàn toàn. Đối với Volvo, họ quan điểm một chiếc xe nhỏ thì nó chỉ nhỏ về ngoại hình, chứ nó không nhỏ về trang bị, nó không nhỏ về các tính năng an toàn. Chiếc xe XC40 nó nhỏ, XC60 to hơn, XC90 to hơn và nó chỉ rộng hơn thôi. Nhưng nhiều quý anh chị chia sẻ với Khanh là nếu vậy thì nó khác nhau điểm nào nữa, ngoài cái việc nhỏ với to chắc chắn nó sẽ có khác. Chính xác hoàn toàn. XC40, XC60 thì nó sẽ khác nhau về công suất động cơ. XC40 Khanh đang đi có công suất là 250 mã lực và hộp số tự động 8 cấp. XC60 có công suất là 300 mã lực, hộp số tự động 8 cấp. Và XC60 động cơ T8 Recharge thì có động cơ 407 mã lực. Đây. XC60, XC90 sẽ dùng chung động cơ với nhau, đều là 300 mã nếu sử dụng động cơ mild hybrid và 407 mã nếu sử dụng động cơ T8 Recharge. T8 Recharge là một trong những động cơ xe điện, có thể nói là động cơ xe điện mình sẽ phù hợp rất là nhiều hạ tầng tại Việt Nam, bởi vì xe điện là có thể dùng điện để sạc tại nhà, xe điện có thể dùng xăng để sạc vào và xe điện có thể dùng phanh để sạc vào. Rồi. Thì XC60, XC90 tính năng giống nhau rồi, chung máy luôn. Vậy tại sao XC60, XC90 lệch nhau 2 tỷ? Lệch nhau đến 2 tỷ. Thì Khanh cũng chia sẻ với cho nhà mình rõ hơn là XC60 thì nó là treo của nó là treo treo thủy lực bình thường thôi. Lên XC60, XC90 thì nó là treo khí nén, có thể nâng hạ gầm, giúp cho chiếc xe nó êm ái hơn để quý anh chị ngồi nó sẽ mang thiên về cái việc êm ái. Còn cái XC60 thì nó sẽ đa dụng. Rồi. Ngoài cái việc mà nó khác nhau về cái dàn chân, treo khí nén, treo thủy lực, thì nguồn gốc của xe XC60 được nhập khẩu tại Malaysia, XC90 được nhập khẩu tại Thụy Điển. Thì chính vì cái nguồn gốc này làm cho cái khoảng cách giữa hai xe nó lên đến 2 tỷ, bởi vì cái thuế suất của khu vực Đông Nam Á, khu vực châu Á của mình vẫn tốt hơn một cái thuế suất nhập từ châu Âu. Đó là những cái lý do mà Khanh chia sẻ để cho nhà mình hiểu rõ hơn các xe Volvo. Không phải là một chiếc xe nhỏ là thiếu đi các tính năng, thiếu đi option giống như quý anh chị đang suy nghĩ ở những cái phân khúc xe khác. Volvo họ quan điểm khác nhau ạ. Rồi, một câu hỏi đặt ra lại là XC60, XC40 nhập khẩu tại Malaysia thì chất lượng có bằng với lại cái chiếc xe XC90 nhập khẩu tại Thụy Điển hay không? Rồi, sẵn đây Khanh cũng chia sẻ với nhà mình thì về chất lượng là như nhau. XC60, XC90, XC40 đó là những cái mẫu xe chất lượng toàn cầu và mẫu xe toàn cầu. Chính vì vậy các cái xe đến từ châu Á, các xe đến từ châu Âu thì phụ tùng, công thức lắp ráp là giống nhau. Nó chỉ khác nhau tiêu chuẩn của khu vực thì nó ở một vài chi tiết nhỏ thôi. Một vài chi tiết nhỏ không làm ảnh hưởng đến chất lượng, độ bền của xe. Để quý anh chị mua một chiếc xe đến từ châu Á, đến từ châu Âu thì nó đều giống như nhau. Rồi. Chứ không phải là giống như thời trước mà nhà mình đi một cái chiếc Dream tem lửa của Thái Lan chạy lên thì nó sẽ khác với lại một cái chiếc Super Dream sản xuất tại Việt Nam. Nó không phải vậy đâu ạ. Thì Khanh cũng muốn chia sẻ một số điểm để cho quý anh chị có thể gọi là đỡ phải bất ngờ. Dùng từ là đỡ phải bất ngờ khi đem các xe Volvo về. Đỡ phải bất ngờ là đầu tiên, các xe Volvo, cái cọng dây đai an toàn Khanh đang đeo là dây đai an toàn điện. Thì để dây đai an toàn điện này thì ở một số dòng giống như là Mercedes thì phải tầm E trở lên, E mà phải tầm E300 thì nó mới có. Thì dây đai an toàn điện hiện tại là XC40 cũng đã có luôn rồi.
thì dây đai an toàn điện sẽ giúp cho quý anh chị khi mà đi vào một cái G mà người của mình bị hẫng lên khỏi ghế, và cái ghế và cái dây đai an toàn nó phát hiện ra thì nó sẽ dùng một cái lực siết, nó giữ người mình lại để sát vào ghế, mình không bị hẫng người lên. Nhưng điều này thì nếu mà quý anh chị không quen, chưa từng sử dụng một chiếc xe có dây đai an toàn điện thì quý anh chị sẽ khá bất ngờ và giật mình. Đó là điều đầu tiên mà Khanh muốn chia sẻ với nhà mình, để nhà mình sử dụng một chiếc xe đỡ phải gọi là bỡ ngỡ, đỡ phải giật mình. Rồi, điều thứ hai Khanh muốn chia sẻ cho nhà mình là tất cả các xe Volvo đều có tính năng tự động phanh, hỗ trợ đánh lái và bám đuôi xe phía trước, và cả phía sau hỗ trợ tự động phanh. Cái phía trước thì quý anh chị sẽ thấy ở các xe bình dân thì nó rất là nhiều rồi, nhưng khi mà phanh ở khi ge thì nó sẽ làm cho quý anh chị khá giật mình, bởi vì cái hệ thống phanh của Volvo khi ge là phản ứng rất là nhạy. Thì chúng ta có thể là nếu mà cái đường giống như cái đường phía trước Khanh đang đi nè, đường đông hoặc là chỗ hẹp, thì quý anh chị có thể tự tay chủ động cái việc tắt đi cái hệ thống là tự động phanh khi ge. Nếu ở hai bên của quý anh chị lái xe, hai bên gương hậu chúng ta có thể quan sát được. Rồi, để tắt được hệ thống này thì quý anh chị vui lòng mình vào màn hình nè, rồi cái nó có chữ CTA này, nó có chữ CTA, hoặc là đây, Khanh đang chạy tốc độ nó hơi cao, cái CTA nó bị disable rồi. Đó, mình bấm chữ camera lên thì nó có một cái chữ CTA, thì quý anh chị bấm tắt chữ CTA đó đi để cho cái hệ thống mà tự động phanh đó nó không hoạt động nữa. Chúng ta sẽ ge thoải mái hơn. Còn trong trường hợp quý anh chị đang ge từ trong nhà ge ra mà bị gọi là khuất tầm nhìn, không nhìn được hai bên, thì Khanh khuyên đừng nên tắt cái hệ thống này, để khi mà có xe máy nó tạt ngang, xe đạp tạt ngang, người đi bộ tạt ngang thì quý anh chị còn biết còn có thể là phản ứng nó tốt hơn. Rồi, đó là điều thứ hai. Điều thứ ba Khanh muốn chia sẻ với nhà mình về cái xe của bên Khanh, đó là về việc đổ xăng. Thì các xe châu Âu thường là chuẩn Euro rất là cao, thành ra quý anh chị lưu ý giúp dùm Khanh là khi mà đổ xăng cái xe Volvo thì mình sẽ đổ xăng là xăng 95. Trong trường hợp không có xăng 95 thì mình vẫn có thể đổ xăng 92, nhưng khuyến cáo là đổ xăng 95. Cực chẳng đã đổ xăng 92, bởi vì cái cây xăng nó không có 95 thì mình đổ xăng 92 thôi. Rồi trong xăng 95 thì nó sẽ có hai loại, đó là xăng 95 Euro 3 và xăng 95 Euro 5. Thì để đổ được xăng 95 Euro 5 thì quý anh chị hãy tìm đến hệ thống của Petrolimex, thì nó sẽ có xăng Euro 5 ở xăng 95. Còn các hệ thống khác thì đa số nó chỉ có xăng Euro 3. Đó là một cái mà Khanh chia sẻ để cho nhà mình rõ hơn về cái nhiên liệu. Đôi khi chúng ta đổ xăng hàng ngày thôi, nhưng mà quý anh chị chỉ biết là vô trăm ngàn, 200 ngàn, 500 ngàn, 1 triệu, mà chúng ta không quan tâm đến cái việc mà chuẩn của xăng. Tại vì bởi vì cái xăng nó là món cơm hàng ngày rồi. Giống như quý anh chị ăn cơm, quý anh chị đâu có hỏi là cơm bữa nay là làm từ gạo nào, đúng không ạ? Rồi, cái đó thì Khanh cũng muốn nhắc nhà mình là chu kỳ bảo dưỡng của xe Volvo. Thì chu kỳ bảo dưỡng của các xe Volvo đến 10.000 km thì quý anh chị mới đi một lần. Và các xe Volvo bán ra thì đều được miễn phí bảo dưỡng cả công và cả vật tư. Khanh xin phép nhấn mạnh cả công và cả vật tư để cho nhà mình rõ hơn về chương trình của Volvo, cũng giống như tấm lòng của Volvo dành cho quý anh chị. Cả công và cả vật tư, chứ không phải giống như quý anh chị nghe Khanh chia sẻ là cứ nghĩ là nó chỉ là tiền công. Cả công và cả vật tư 3 năm thì nó sẽ có giới hạn là 60.000 km. Rồi, đó là những cái mà quý anh chị có thể là sử dụng, giúp cho quý anh chị sử dụng một chiếc xe châu Âu, một chiếc xe Volvo
Rồi một chiếc xe có công suất lớn, hệ thống khung gầm vững chắc, thoải mái hơn. Chúng ta sẽ không bị tâm lý là cái xe nó sợ nó giống như là con nghiện, rồi cái xe thay thế nhiều, chi phí cao. Rồi kế đó nữa là Volvo thì hiện tại là chỉ có 3 showroom tại Việt Nam thôi. Thì quý anh chị khi mà sử dụng xe Volvo là cũng lo lắng. Tại thường quý anh chị xài các xe bình dân á, thì nó nhiều đại lý giống như Toyota thì tỉnh nào cũng có, Hyundai, Kia, Mazda thì tỉnh nào cũng có. Nhưng quý anh chị hãy suy nghĩ lại là không chỉ ở Volvo mà các hãng khác, Khanh ví dụ như Porsche thì chỉ có 2 showroom, Hà Nội và Hồ Chí Minh. Volvo của Khanh thì có 3 cái, Hà Nội, Đà Nẵng và Hồ Chí Minh. Rồi còn về các cái khi quý anh chị đi ở những cái khu vực gọi là những cái khu vực mà xa hơn cái đại lý bảo dưỡng á, thì giả sử quý anh chị cần hỗ trợ thì quý anh chị đừng lo lắng. Nếu xe có bất kỳ vấn đề gì thì cứ gọi tổng đài hoặc người bán hàng là Khanh bán xe cho các anh chị, Khanh bán xe các anh chị, Khanh chịu trách nhiệm hỗ trợ cho các anh chị để luôn đồng hành chung với các anh chị. Nếu kéo xe thì nó sẽ có 2 trường hợp. Nếu lỗi do nhà sản xuất thì quý anh chị sẽ được kéo xe miễn phí. Còn nếu mà lỗi do những cái vấn đề về bên ngoài tác động vào thì quý anh chị đừng lo. Cái xe của quý anh chị khi mà mua Volvo XC40 hiện tại là đang được tặng chương trình là bảo hiểm vật chất. Và bảo hiểm vật chất này là nó có cả mất gương, mất kiến, định kiến luôn. Thì sẽ được kéo xe miễn phí bán kính 100 km. Quý anh chị lưu ý giúp dùm Khanh. Cảm ơn cả nhà luôn theo dõi các video của Khanh. Đừng quên nhấn nút đăng ký, nhấn dấu chuông để luôn nhận những video mới nhất. Bye bye.